Xin chào các bạn. Giữa lòng công viên quốc gia Yellowstone, một trong những thắng cảnh nổi tiếng nhất của nước Mỹ, ẩn giấu một cỗ máy hủy diệt khổng lồ. Ít ai biết rằng, dưới lớp đất xanh tươi, những hồ nước nóng và mạch phun ngoạn mục chính là buồng magma khổng lồ của siêu núi lửa Yellowstone. Nó trải rộng tới hàng nghìn km vuông, chứa đủ năng lượng để thay đổi lịch sử loài người chỉ trong tích tắc. Trong quá khứ, Yellowstone đã từng phun trào 3 lần siêu lớn, mỗi lần đều để lại dấu tích là các miệng khổng lồ mà chúng ta thấy ngày nay. Lần gần nhất cách đây 640.000 năm và khiến cho phần lớn Bắc Mỹ bị bao phủ bằng tro bụi, còn khí hậu toàn cầu cũng thay đổi hoàn toàn. Với dân số hiện nay đạt mức 8 tỷ người, nhân loại liệu đã sẵn sàng để đối phó với một trong những thảm họa tự nhiên khủng khiếp nhất trong lịch sử? Vậy chuyện gì sẽ xảy ra nếu Yellowstone nổ tung? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm ra câu trả lời nha! Vẻ đẹp nguy hiểm của Yellowstone. Nằm trên cao nguyên rộng lớn của vùng Tây Bắc nước Mỹ, vườn quốc gia Yellowstone có diện tích 8.983 km², trải rộng qua 3 tiểu bang là Wyoming, Montana và Idaho. Được thành lập từ năm 1872, nó không chỉ sở hữu vẻ đẹp tuyệt vời mà còn là vườn quốc gia đầu tiên trên thế giới, mở đầu cho phong trào bảo tồn thiên nhiên toàn cầu. Điểm nổi bật nhất ở Yellowstone là hệ thống địa nhiệt độc đáo với hàng nghìn mạch nước phun, suối nước nóng và hồ bùn sôi. Điển hình là Âu Phu, mạch nước phun đều đặn khoảng 90 phút một lần, bắn cột nước cao từ 32 cho đến 56 mét, một kỳ quan vừa ngoạn mục vừa đầy bí ẩn. Tiếp theo là Grand Prismatic Spring, hồ nước nóng lớn nhất nước Mỹ, nơi cuốn hút du khách bởi màu sắc cầu vồng rực rỡ hình thành từ vi khuẩn ưa nhiệt sống quanh hồ, tạo nên một khung cảnh huyền ảo hiếm có trên thế giới. Một địa điểm khác cũng rất nổi tiếng là Grand Canyon of the Yellowstone. Hẻm núi này dài 39 km và được khắc sâu bởi dòng chảy xiết bên dưới. Vách đá ở đây có màu vàng đặc trưng do oxy hóa lưu huỳnh cao và sắt trong đá rhyolite. Ngoài ra còn có hàng loạt các thác nước như là Lower Fall cao 94 m và thác Upper Fall cao 33 m. Tất cả đã hòa quyện để tạo nên một bức tranh thiên nhiên hùng vĩ, nơi người ta dễ dàng cảm nhận được vẻ đẹp mà tạo hóa đã ban tặng. Không chỉ vậy, Yellowstone còn là thiên đường của hệ sinh thái đa dạng. Những đồng cỏ bao la, rừng thông rậm rạp và sông hồ uốn lượn là nơi sinh sống của hàng trăm loại động vật hoang dã như là gấu xám, chó sói, bò bison và nai sừng tấm. Vào mùa hè, thảo nguyên phủ sắc hoa dại rực rỡ, còn trong mùa đông, cả vùng biến thành xứ sở băng tuyết nguyên sơ. Chính sự kết hợp giữa cảnh quan ngoạn mục và hệ động thực vật phong phú đã giúp cho Yellowstone trở thành di sản thế giới UNESCO và thu hút hàng triệu du khách mỗi năm. Nhưng đằng sau vẻ đẹp tưởng chừng hiền hòa ấy lại là một mối nguy hiểm to lớn. Ở đây có siêu núi lửa Yellowstone, một lòng chảo với phần miệng rộng tới 3.400 km². Bên dưới là một buồng magma khổng lồ nằm ở độ sâu từ 5 cho đến 17 km dưới mặt đất và thể tích khoảng 10.000 km khối. Nghiên cứu địa chất cho thấy nó chứa hỗn hợp đá nóng chảy và tinh thể rắn đủ để tạo nên một vụ phun trào cấp độ toàn cầu nếu điều kiện hội tụ. Thậm chí phía dưới còn có một khoang magma thứ hai lớn hơn nhiều, nằm ở độ sâu từ 20 cho đến 50 km dưới bề mặt, với thể tích lên tới 46.000 km khối. Vì vậy mà Yellowstone luôn được xếp vào danh sách một trong những siêu núi lửa nguy hiểm nhất trên thế giới. Đặc biệt nó còn gắn liền với một điểm nóng khổng lồ nằm sâu trong quyển mantle của trái đất, khác biệt hoàn toàn với cơ chế núi lửa dọc theo các rìa mảng kiến tạo như là vành đai lửa Thái Bình Dương. Điểm nóng này gần như đứng yên trong hàng triệu năm, trong khi mảng Bắc Mỹ trôi dạt về phía Tây Nam với tốc độ vài cm mỗi năm, để lại một chuỗi dấu tích núi lửa cổ kéo dài từ đồng bằng sông Snake ở Idaho đến vị trí hiện nay tại công viên quốc gia Yellowstone. Hơn nữa, đặc điểm địa chất của siêu núi lửa còn chịu tác động từ các yếu tố kiến tạo xung quanh. Khu vực này nằm gần đới đứt gãy Basin and Range, nơi vỏ trái đất đang bị kéo giãn và cũng bị ảnh hưởng bởi quá trình nâng cao của dãy núi Rocky, từ đó tạo ra một trường ứng suất địa chất cực kỳ bất ổn, dẫn đến hoạt động địa chấn liên tục. Lịch sử phun trào và tình hình hiện tại. Các nghiên cứu địa chất cho thấy điểm nóng Yellowstone đã hoạt động ít nhất 17 triệu năm và trong suốt quá trình đó, nó đã tạo ra hàng loạt vụ phun trào với quy mô khác nhau. Đáng chú ý nhất là 3 vụ phun trào siêu lớn trong 2.100.000 năm qua. Lần đầu là vụ Huckleberry Ridge diễn ra cách đây khoảng 2.080.000 năm trước. Đây là vụ phun trào lớn nhất trong lịch sử Yellowstone khi nó giải phóng khoảng 2.450 km khối tro núi lửa
lớn gấp hàng nghìn lần vụ phun trào núi lửa St. Helens năm 1980. Vụ phun trào đã làm biến đổi khí hậu toàn cầu trong hàng thập kỷ, góp phần khởi phát các chu kỳ băng hà sớm trong thế Pleistocene. Tiếp theo là vụ Mesafo khoảng 1.300.000 năm trước, dù nhỏ hơn đáng kể nhưng vẫn giải phóng khoảng 280 km khối tro, từ đó gây lạnh toàn cầu trong nhiều năm. Gần đây nhất là vụ Lava Creek diễn ra vào 640.000 năm trước và giải phóng khoảng 1.000 km khối tro. Dấu tích tro của vụ phun trào này đã được tìm thấy ở khắp lục địa Bắc Mỹ, thậm chí ở tận vịnh Mexico và bờ đông nước Mỹ. Nó làm giảm nhiệt độ toàn cầu khoảng vài độ C trong nhiều năm, từ đó làm tăng cường các chu kỳ băng hà. Đặc biệt, tầng ozone và hệ thống sinh thái Bắc Mỹ cũng bị phá hủy nghiêm trọng. Các cánh rừng lá kim và đồng cỏ xung quanh Yellowstone đã bị quét sạch, dẫn tới nhiều loài bản địa mất đi môi trường sống như là ngựa và lạc đà. Có thể thấy, mỗi lần phun trào của Yellowstone đều giải phóng khối lượng vật chất khổng lồ, gấp hàng trăm lần so với những vụ phun trào nổi tiếng trong lịch sử hiện đại như là Krakatoa vào năm 1883 hay là Pinatubo năm 1991. Tro bụi từ các vụ phun trào của Yellowstone phủ khắp lục địa Bắc Mỹ và còn để lại dấu vết ở nhiều khu vực xa xôi trên thế giới. Sau mỗi lần phun trào, mặt đất sụp xuống tạo nên các hố sụt khổng lồ mà ngày nay chúng ta thấy dưới dạng hồ Yellowstone rộng 350 km vuông cùng với những thung lũng rộng lớn trong công viên quốc gia. Dù siêu núi lửa đã ngủ yên suốt 70.000 năm qua, nhưng tiếng ngáy của nó cũng đủ để con người khiếp sợ. Trung bình mỗi năm tại Yellowstone đã ghi nhận từ 700 cho đến 3.000 trận động đất nhỏ, phần lớn dưới mức 3 độ Richter. Tuy chúng không gây thiệt hại gì cho các công trình hay là môi trường sống, nhưng đây là dấu hiệu rõ rệt cho thấy magma và chất lỏng đang dịch chuyển bên dưới bề mặt. Đáng chú ý là hiện tượng chuỗi động đất với hàng trăm cho đến hàng nghìn trận động đất lớn nhỏ xảy ra liên tiếp trong vài tuần hoặc là vài tháng. Ví dụ như vào năm 2010, có một chuỗi động đất hơn 1.600 trận và trong năm 2017 có chuỗi hơn 2.400 trận. Ngoài ra, bề mặt lòng chảo thường xuyên biến dạng. Trong vài thập kỷ qua, các phép đo GPS và radar cho thấy nền đất có thể nâng hoặc hạ vài cm mỗi năm, thậm chí có thời kỳ nâng từ 7 cho đến 9 cm một năm, như trong giai đoạn từ năm 2004 đến năm 2008. Điều này phản ánh sự thay đổi áp suất trong buồng magma, khiến cho mặt đất bị nâng lên. Với sự biến động nhiều như vậy, công viên quốc gia Yellowstone sở hữu tới 10.000 đặc điểm địa nhiệt, bao gồm mạch nước phun, suối nước nóng và hồ bùn sôi. Thế nên nó mới được coi là hệ thống địa nhiệt lớn nhất thế giới. Chính sự kết hợp giữa điểm nóng cổ đại, cấu trúc magma nhiều tầng và hoạt động kiến tạo đa chiều đã khiến cho Yellowstone trở thành một siêu núi lửa vừa ngoạn mục lại vừa ẩn chứa nhiều thảm họa thiên nhiên lớn nhất tại Bắc Mỹ. Hậu quả khủng khiếp khi Yellowstone tỉnh giấc. Khi so sánh với các núi lửa khác ở Mỹ, Yellowstone vượt trội về quy mô và tiềm năng hủy diệt. Chẳng hạn như núi lửa St. Helens ở tiểu bang Washington, nổi tiếng với vụ phun trào năm 1980 nhưng chỉ giải phóng khoảng 1 km khối cho núi lửa và gây thiệt hại trong phạm vi tương đối nhỏ. Còn siêu núi lửa Long Valley ở tiểu bang California đã tạo ra vụ phun trào lớn vào khoảng 760.000 năm trước khi giải phóng tới tận 600 km khối tro. Nhưng con số này vẫn khiêm tốn hơn đáng kể khi so sánh với các vụ phun trào siêu lớn của Yellowstone trong lịch sử. Với quy mô có thể lên tới 1.000 km khối hoặc là 2.450 km khối trong lần phun trào mạnh nhất, thì số lượng tro này có khả năng bao phủ hầu hết lục địa Bắc Mỹ và gây ra hiệu ứng biến đổi khí hậu toàn cầu. Lúc đó, những vị hỏa thần khổng lồ như là Mauna Loa ở Hawaii hóa ra lại hiền lành hơn đáng kể. Nó là núi lửa sở hữu thể tích lớn nhất thế giới với 75.000 km khối và vẫn liên tục hoạt động trong hàng trăm nghìn năm qua. Nhưng Mauna Loa chỉ phun trào dung nham và giúp cho đất đai ở Hawaii càng thêm màu mỡ, chứ không hề đe dọa đến sự sinh tồn của loài người như là Yellowstone. Vì vậy, nếu siêu núi lửa này thực sự thức giấc, thì nước Mỹ nói riêng và cả thế giới nói chung sẽ chứng kiến một cơn ác mộng vượt khỏi trí tưởng tượng. Ngay cả trong khoảnh khắc đầu tiên, năng lượng khổng lồ được giải phóng từ lòng đất sẽ tạo ra một tiếng nổ vang dội, đi kèm với đó là sóng xung kích lan truyền với tốc độ kinh hoàng. Làn sóng này đủ mạnh để quét sạch mọi công trình, thảm thực vật và sự sống trong bán kính hàng chục km quanh miệng núi. Còn các thành phố, thị trấn và đường cao tốc gần công viên quốc gia Yellowstone trải dài qua Wyoming, Montana và Idaho sẽ gần như bị san phẳng tức thì, để lại một cảnh quan hoang tàn và bỏng rát. Dung nham nóng chảy từ buồng magma khổng lồ bên dưới tuôn trào và lan rộng, biến cả vùng đất rộng lớn trở thành biển lửa không thể thoát thân. Nhưng đó mới chỉ là phần mở đầu của thảm kịch. Khi cột tro núi lửa khổng lồ bắt đầu vươn cao lên bầu trời,
Nó sẽ đạt tới độ cao hàng chục km, xuyên qua tầng đối lưu và len vào tầng bình lưu của khí quyển trái đất. Khối tro bụi này không chỉ bao gồm bụi mịn mà còn chứa thủy tinh núi lửa và hợp chất độc hại, khiến cho chúng cực kỳ nguy hiểm cho con người và động vật. Trong phạm vi vài trăm km, lớp tro có thể dày tới hàng mét, chôn vùi mọi thứ bên dưới một tấm chắn xám lạnh lẽo. Nhà cửa, đường xá, xe cộ và toàn bộ cơ sở hạ tầng sẽ biến mất, giống như thành phố Pompeii của người La Mã hàng nghìn năm trước, nhưng thảm họa lần này ở quy mô lớn hơn nhiều. Tro bụi dày đặc cũng gây ra hàng loạt hậu quả trên người. Mái nhà sập, hệ thống điện và nước bị phá hủy, còn giao thông tê liệt hoàn toàn. Động cơ máy bay và ô tô không thể hoạt động vì tro bụi làm mài mòn và nghẹt động cơ. Tầm nhìn giảm xuống gần như bằng không, biến cho việc di chuyển bằng bất kỳ phương tiện nào cũng trở thành hành động tự sát. Ngay cả những người ở xa trung tâm vụ phun trào hàng trăm km cũng phải đối mặt với hàng loạt các hiểm họa. Tro núi lửa có thể làm ô nhiễm nguồn nước, gây suy hô hấp và phá hủy mùa màng. Cụ thể thì khu vực Yellowstone là một trong hai nguồn nước của sông Missouri, con sông dài nhất Bắc Mỹ với 3.677 km. Nghiêm trọng hơn, nó là phụ lưu chính của sông Mississippi, dòng chảy quan trọng nhất của nước Mỹ. Như vậy, cả một hệ thống sông có thể bị ô nhiễm nặng nề, trong khi con người và động vật không thể sử dụng nguồn nước bị nhiễm độc, còn cây cối cũng dễ bị bệnh hơn. Nông nghiệp, vốn là xương sống cung cấp lương thực cho hơn 340 triệu người dân ở Mỹ, cũng bị tàn phá nặng nề. Tro bụi phủ kín các cánh đồng lúa mì, bắp và đậu nành ở vùng Trung Tây sẽ giết chết các cây trồng ngay lập tức và khiến cho đất đai mất khả năng canh tác trong nhiều năm. Đàn gia súc, gia cầm cũng chết hàng loạt vì bị ngộ độc tro cũng như thiếu thức ăn và nước uống, đẩy ngành chăn nuôi vào khủng hoảng. Chưa dừng lại ở đó, khí sulfur dioxide và carbon dioxide cũng phun ra cùng tro bụi, còn tạo thêm mối đe dọa nghiêm trọng. Chúng không chỉ làm cho không khí trở nên độc hại mà khi gặp hơi nước sẽ tạo thành mưa axit rơi xuống khắp vùng Bắc Mỹ. Trong thời gian ngắn, các hồ nước và sông ngòi sẽ bị axit hóa, giết chết hàng loạt cá và sinh vật thủy sinh, đồng thời phá hủy lớp đất màu mỡ vốn nuôi sống hàng triệu hecta nông nghiệp. Chỉ trong vòng vài ngày, không chỉ Wyoming, Montana hay là Idaho chịu ảnh hưởng mà cả nước Mỹ sẽ chìm trong khủng hoảng. Ở những khu vực xa xôi hơn như là Nam Dakota, Nebraska, Colorado, Utah hay là Nevada phải đối mặt với những lớp tro dày vài cm, gây tê liệt giao thông, sập mái nhà, nghẹt khoang lọc động cơ và gây ô nhiễm nước sinh hoạt. Bờ Tây nước Mỹ với Washington, Oregon và California sẽ chịu lượng tro mỏng vài mm, nhưng như vậy cũng đã đủ để gây gián đoạn cho hoạt động sân bay và tổn hại sức khỏe cộng đồng. Lúc ấy, chỉ có khu vực bờ Đông là tạm yên ổn. Dù vậy thì mặt trời sẽ gần như bị che khuất, nhiệt độ giảm nhanh chóng, ánh sáng ban ngày mờ nhạt và thời tiết trở nên lạnh lẽo bất thường. Đây mới chỉ là hậu quả tức thời, bởi vì những gì diễn ra trong vài tuần hoặc là vài tháng đầu sau vụ phun trào cũng còn tồi tệ hơn nữa. Thế giới suy tàn vì mùa đông núi lửa. Khi siêu núi lửa Yellowstone phun trào, tác động không chỉ giới hạn trong lãnh thổ Mỹ mà sẽ nhanh chóng lan rộng ra toàn cầu. Khối lượng tro bụi và khí độc khổng lồ được bơm vào tầng bình lưu sẽ thay đổi khí hậu trái đất trong nhiều năm, thậm chí hàng thập kỷ, dẫn đến một chuỗi khủng hoảng nhân loại quy mô chưa từng có trong lịch sử văn minh. Hiện tượng mùa đông núi lửa là hậu quả trực tiếp và nguy hiểm nhất khi hàng trăm tỷ tấn tro bụi, lưu huỳnh và khí độc che phủ bầu trời, ánh sáng mặt trời sẽ bị chặn lại, làm cho nhiệt độ toàn cầu giảm từ 5 cho đến 12 độ chỉ trong vòng vài tháng. Sự sụt giảm nhiệt độ này đủ để hủy hoại mùa màng ở hầu hết các vùng trồng trọt quan trọng, từ đồng bằng Bắc Mỹ, châu Âu cho đến cả châu Á. Ngay cả những vùng đất nhiệt đới và nằm xa địa điểm phun trào như là Nam Mỹ, châu Phi hay Đông Nam Á cũng sẽ trải qua hiện tượng mùa màng thất bát vì thiếu ánh sáng và thay đổi lượng mưa. Vì vậy mà nạn đói toàn cầu sẽ nhanh chóng bùng phát. Các quốc gia phụ thuộc vào nhập khẩu lương thực, đặc biệt là ở châu Phi, Trung Đông và Nam Á, sẽ là những nơi chịu tác động nặng nề nhất khi mà nguồn cung từ Mỹ và các quốc gia xuất khẩu khác bị gián đoạn. Thậm chí hàng tỷ người có nguy cơ rơi vào tình trạng thiếu ăn nghiêm trọng, gây ra các đợt di cư khổng lồ và xung đột vì tài nguyên. Kinh tế toàn cầu cũng có nguy cơ sụp đổ dây chuyền, bởi Mỹ, vốn được coi là trung tâm tài chính và thương mại lớn nhất thế giới, sẽ mất khả năng hoạt động, khiến cho thị trường chứng khoán toàn cầu sụp đổ, đồng đô la mất giá mạnh và thương mại quốc tế ngưng trệ. Các quốc gia phụ thuộc vào xuất khẩu nguyên liệu hoặc là sản xuất công nghiệp cũng chịu cú sốc lớn khi mà nhu cầu toàn cầu biến mất, dẫn đến suy thoái nghiêm trọng. Hệ thống ngân hàng, chuỗi cung ứng và các tổ chức quốc tế gần như không thể duy trì hoạt động trong bối cảnh khủng hoảng lương thực và năng lượng lan rộng.
khí hậu hỗn loạn và thay đổi hệ sinh thái toàn cầu là một hệ quả dài hạn. Tro bụi và khí sunfua dioxide đã tạo ra các hạt phản xạ ánh sáng mặt trời trong tầng bình lưu, gây ra hiện tượng làm mát tạm thời nhưng kéo dài nhiều năm. Trong thời gian đấy, các dòng hải lưu và mô hình thời tiết bị đảo lộn, dẫn đến mưa lũ thất thường ở một số nơi và hạn hán nghiêm trọng ở những khu vực khác. Các hệ sinh thái biển và trên cạn cũng sẽ sụp đổ hàng loạt, nhiều loài động vật tuyệt chủng do mất đi nguồn thức ăn và môi trường sống. Khi nước Mỹ bị tê liệt, thì châu Âu và Trung Quốc cũng chịu ảnh hưởng nặng nề từ biến đổi khí hậu và khủng hoảng kinh tế. Như vậy thì trật tự thế giới hiện tại sẽ sụp đổ hoàn toàn. Lúc này, khủng hoảng nhân đạo sẽ trở nên không thể kiểm soát. Liên Hợp Quốc và các tổ chức quốc tế sẽ không đủ khả năng để đáp ứng nhu cầu của hàng tỷ người tị nạn và thiếu lương thực. Một số vùng ít bị tác động trực tiếp bởi tro bụi, đặc biệt là Nam bán cầu, có thể trở thành những ốc đảo an toàn. Khu vực Nam Mỹ, châu Phi hạ Sahara và châu Đại Dương cũng có khả năng trở thành điểm đến của làn sóng di cư toàn cầu, dẫn đến sự dịch chuyển lớn về nhân khẩu học và quyền lực chính trị. Tuy nhiên, áp lực dân số đột ngột lại dễ làm các quốc gia này mất ổn định khi mà cơ sở hạ tầng và nguồn lực không đủ để đáp ứng nhu cầu của hàng chục triệu người tị nạn. Họ cũng có thể đóng cửa biên giới, ưu tiên tài nguyên cho người dân của mình, dẫn đến xung đột biên giới và chiến tranh khu vực. Một kịch bản tồi tệ hơn là chiến tranh thế giới thứ ba, một cuộc xung đột toàn diện vì tài nguyên khi mà các quốc gia sở hữu vũ khí hạt nhân buộc phải bảo vệ sự sống còn của mình bằng mọi giá. Trong 500 triệu năm qua, cả 5 cuộc đại tuyệt chủng lớn nhất được ghi nhận trong hồ sơ hóa thạch đều trùng hợp với những hoạt động núi lửa phun trào dung nham khổng lồ. Những vụ phun trào này không hề diễn ra đơn lẻ mà là những đợt phun trào liên tục kéo dài hàng trăm nghìn năm. Chúng được gọi là lũ dung nham và được gây ra bởi những luồng vật chất nóng bốc lên từ sâu bên trong trái đất. Do đó mà đây có thể chính là dấu chấm hết cho kỷ nguyên mà nhân loại thống trị trái đất. Theo tiến sĩ người Ba Lan Jerry Zaba, một nhà địa chất đến từ Đại học Silesia ở Katowice đã dự báo một sự kiện siêu phun trào tại Yellowstone có thể khiến cho 5 tỷ người thiệt mạng, tức là gần 2/3 dân số trên toàn cầu. Nguy cơ xảy ra vụ phun trào. Dù kịch bản phun trào mang tính hủy diệt toàn cầu khiến cho nhiều người lo sợ, nhưng các nghiên cứu khoa học cho thấy nguy cơ xảy ra sự kiện này trong tương lai gần là cực kỳ thấp. Theo ước tính của cơ quan khảo sát địa chất Mỹ, xác suất Yellowstone phun trào ở quy mô siêu lớn, tương đương 3 lần trước đây chỉ vào khoảng 1 trên 730.000 năm, tức là thấp hơn rất nhiều so với khả năng một tiểu hành tinh lớn va chạm vào trái đất. Cụ thể thì trong suốt hơn 17 triệu năm, hệ thống điểm nóng Yellowstone đã gây ra ít nhất 142 vụ phun trào, trong đó 3 vụ phun siêu lớn xảy ra trong vòng 2.100.000 năm cuối cùng. Những sự kiện này được đánh giá là có quy mô cực đại, với khối lượng tro khổng lồ lan rộng khắp lục địa Bắc Mỹ. Kể từ vụ phun trào lớn cuối cùng cách đây khoảng 640.000 năm, Yellowstone đã phải trải qua khoảng 80 vụ phun trào nhỏ, với sự kiện gần nhất diễn ra vào khoảng 70.000 năm trước. Chúng không gây hậu quả toàn cầu, nhưng là dấu hiệu hoạt động địa nhiệt liên tục. Đáng chú ý, con người hiện đại mới chỉ xuất hiện trên trái đất khoảng 300.000 năm trước và nhân loại mới có mặt tại châu Mỹ từ khoảng 20.000 năm trước. Do đó, chúng ta đã không còn phải chịu đựng cơn thịnh nộ của siêu núi lửa Yellowstone, nhưng lần sau có lẽ sẽ không còn may mắn như vậy nữa bởi không thể loại trừ hoàn toàn nguy cơ phun trào sẽ xảy ra. Cần nhấn mạnh rằng, một đợt phun trào siêu lớn không phải là kịch bản duy nhất. Khả năng cao hơn nhiều là các vụ phun trào ở quy mô nhỏ hoặc là trung bình, tương tự như những vụ nổ tro bụi hoặc là dòng dung nham giới hạn đã từng xảy ra ở các núi lửa khác trên thế giới. Những sự kiện ấy tuy vẫn gây gián đoạn khu vực, nhưng không dẫn đến thảm họa toàn cầu. Ngoài ra, các nhà khoa học cũng đặc biệt quan tâm đến một mối đe dọa khác, đó là siêu vụ nổ thủy nhiệt. Đây là hiện tượng xảy ra khi túi nước siêu nóng dưới áp suất cao bùng nổ, tạo hố sụt lớn và phóng vật liệu ra xa hàng chục km. Loại sự kiện này xảy ra thường xuyên hơn và có thể gây thương vong cục bộ, nhưng quy mô và tác động toàn cầu nhỏ hơn nhiều so với phun trào magma. Dù viễn cảnh Yellowstone phun trào với sức mạnh hủy diệt toàn cầu luôn khiến cho dư luận chú ý, nhưng sự lo lắng thái quá, nhất là khi được truyền thông giật gân thổi phồng, đôi khi lại tạo ra những cơn hoảng loạn không cần thiết. Mỗi hiện tượng tự nhiên nhỏ như là động đất nhẹ, suối nước nóng bốc hơi nhiều năm hay mặt đất hơi phồng lên đều dễ bị suy diễn thành dấu hiệu sắp nổ tung dù không có cơ sở khoa học rõ ràng. Thực tế, các nhà khoa học khẳng định rằng nếu Yellowstone có nguy cơ phun trào lớn thì sẽ có dấu hiệu cảnh báo rõ ràng hàng tháng hoặc thậm chí là hàng năm trước đó, cho phép thực hiện sơ tán và ứng phó khẩn cấp. Trong dài hạn,
Siêu núi lửa này gần như chắc chắn sẽ phun trào trở lại, bởi magma vẫn tiếp tục tích tụ sâu dưới lòng đất và sự kiện đó có thể diễn ra trong hàng chục nghìn cho đến hàng trăm nghìn năm sau. Tuy nhiên, việc xây dựng kịch bản dự phòng vẫn luôn là cần thiết. Chính phủ Mỹ đã cho xây dựng mạng lưới giám sát địa chất và địa nhiệt dày đặc nhất trên thế giới tại Yellowstone, với hàng trăm nghìn cảm biến đo đạc địa chấn, đo độ phồng bề mặt và đo khí thoát ra hoạt động liên tục. Tất cả đều được gửi dữ liệu theo thời gian thực cho các nhà khoa học. Mọi biến động bất thường như là gia tăng động đất, tăng khí sunfua hay thay đổi nhiệt độ suối nóng đều được phân tích ngay lập tức để dự đoán nguy cơ. Trong những năm gần đây, giới khoa học đã thảo luận nhiều kịch bản nhằm ngăn chặn hoặc là giảm thiểu hậu quả nếu như Yellowstone phun trào siêu lớn. Ý tưởng nổi bật nhất được NASA công bố vào năm 2017 là khoan sâu vào rìa buồng magma khoảng 10 km và bơm nước áp suất cao để làm nguội dần hệ thống này. Phương pháp trên được cho là có thể hạ nhiệt độ magma qua hàng nghìn năm, đồng thời tạo nguồn năng lượng địa nhiệt khổng lồ, ước tính đủ cung cấp 25% điện năng cho nước Mỹ. Nhưng nó cũng tiềm ẩn các rủi ro, mà nguy hiểm nhất là việc khoan sai vị trí hoặc là phá vỡ cân bằng áp suất, từ đó sẽ kích hoạt phun trào sớm hơn thay vì ngăn chặn như ý đồ ban đầu. Bên cạnh đề xuất của NASA, một số nhà nghiên cứu cũng từng nêu ra các phương án khác nhưng đều bị đánh giá là rất khó khả thi hoặc là nguy hiểm cao. Một trong số đó là khoan nhiều lỗ thoát áp quanh lòng chảo nhằm xì hơi áp suất dần dần. Tuy nhiên, áp lực magma quá lớn khiến cho biện pháp này có nguy cơ gây phun trào không kiểm soát. Ý tưởng khác là bơm nước lạnh khối lượng lớn vào các khe magma để hấp thụ nhiệt, và tương tự như phương án khoan của NASA thì nguy cơ tạo áp lực hơi nước và gây nổ là rất cao. Trong thời kỳ chiến tranh lạnh, người ta còn đề xuất một phương pháp cực đoan là sử dụng vũ khí hạt nhân để phá vỡ hoặc là niêm phong magma, song hầu hết các chuyên gia đều khẳng định đây sẽ là hành động tự sát bởi chắc chắn sẽ kích hoạt siêu phun trào. Một số nhà khoa học tiếp cận vấn đề theo hướng khai thác năng lượng địa nhiệt lâu dài, tức là hút nhiệt dần từ Yellowstone để giảm nguy cơ tích tụ năng lượng. Dù về lý thuyết có thể vừa sản xuất điện vừa làm nguội magma, nhưng các rào cản về công nghệ và luật bảo vệ công viên quốc gia Yellowstone đã khiến cho ý tưởng này chưa thể triển khai. Tính đến nay, các nhà khoa học đã khảo sát hơn 50 phương án can thiệp khác nhau, trong đó có 2 phương án được đánh giá là hứa hẹn nhất, một là tăng áp suất lên magma và 2 là tạo dòng chảy nước hoặc là tấm đất phủ để trì hoãn hoạt động magma, từ đó có thể kéo dài thời gian phun trào thêm vài thập kỷ đến một thế kỷ. Tuy nhiên, tất cả các giải pháp này đều chưa được thử nghiệm thực tế do chi phí khổng lồ, chính sách môi trường và khả năng chấp nhận của xã hội. Vì vậy, chiến lược thực tế nhất hiện nay là tập trung giám sát và chuẩn bị ứng phó. Theo đó, Cơ quan khảo sát địa chất Mỹ hiện đang vận hành hệ thống cảm biến địa chấn, GPS và đo khí để cảnh báo sớm. Trong khi Cơ quan Quản lý Khẩn cấp Liên bang đã đưa Yellowstone vào danh mục các hiểm họa thảm khốc cần chuẩn bị, cùng với chính quyền của các tiểu bang Wyoming, Montana và Idaho xây dựng kịch bản sơ tán, dự trữ nhu yếu phẩm và diễn tập ứng phó khẩn cấp. Cụ thể thì cần phải di cư hàng triệu người khỏi khu vực Tây Bắc, tái định cư tạm thời về phía Đông và phía Nam, đồng thời ban bố tình trạng khẩn cấp cấp quốc gia. Đây được coi là giải pháp khả thi duy nhất trong bối cảnh khoa học hiện tại. Thực tế cho thấy, một vụ phun trào cỡ chung hoặc là siêu vụ nổ thủy nhiệt cũng đủ để gây thiệt hại hàng chục tỷ đô la và ảnh hưởng tới hàng triệu người, nên việc chuẩn bị sẵn sàng không chỉ là để đối phó với kịch bản tận thế, mà còn là biện pháp bảo vệ cuộc sống của người dân ở hiện tại. Cũng cần lưu ý rằng, Yellowstone không phải là siêu núi lửa duy nhất, bởi vì trên thế giới vẫn còn một số siêu núi lửa khác đang âm ỉ hoạt động. Chẳng hạn như núi lửa Galan ở Argentina có lần siêu phun trào gần nhất đã 2.500.000 năm, hay là Toba tại Indonesia là 74.000 năm, còn Taupo ở New Zealand là 26.500 năm. Trong đó, lần phun trào gần nhất của núi lửa Toba đã khiến cho nhân loại đứng trước nguy cơ hủy diệt, với chỉ 15.000 cá thể còn tồn tại. Tóm lại, không có bất kỳ kế hoạch nào có thể đối phó với một vụ siêu phun trào. Con người cần phải học cách chung sống với tự nhiên và tôn trọng những gì mà mẹ trái đất đã ban tặng, bởi vì khi thiên nhiên thực sự nổi giận thì nhân loại cũng chỉ là những sinh vật nhỏ bé. Và trên đây là kịch bản sẽ xảy ra nếu như Yellowstone nổ tung. Nếu muốn chúng mình làm về đề tài nào, các bạn hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.